Xin kính chào quý khán thính giả của chương trình The MADALENNA Lai Show. Hôm nay hân hạnh được trở lại tiếp chuyện với quý khán thính giả. Thưa quý khán thính giả, cách đây là 1-2 tháng thì tôi có được ít nhất là 7 người gọi điện thoại cho tôi thắc mắc rằng tiền mà gửi về cho thương phế binh Việt Nam đó, thương phế binh Việt Nam bây giờ chết nhiều rồi, mà tại bây giờ sao thương phế binh nhiều như thế để mà cứ xin tiền hoài. Thưa quý khán thính giả, tôi có hứa với tất cả những quý khán thính giả mà hỏi tôi đó, thì tôi có đã trả lời. Nếu mà trường hợp với vấn đề thương phế binh mà không có là một ý tưởng tốt đẹp, thì tôi không nghĩ rằng rất là nhiều cộng đồng gửi tiền về cho các anh em phế binh. Cũng như năm nay đã thu hơn 1 triệu. Vì như thế, vì tôi nhớ cái lời hỏi của các quý khán thính giả, tôi có gọi anh Năm Lộc. Tôi nói: anh Năm Lộc à, khán giả của tôi đó, anh Năm Lộc thắc mắc là tại sao các mà thương phế binh chết nhiều rồi mà tại sao cứ đi gây quỹ hoài. Thì anh Năm Lộc có trả lời tôi như thế này: chị Lè ơi, nhiều người còn đau khổ lắm, càng già càng nhiều cái đau khổ. Rồi anh còn nói với tôi rằng bây giờ chị làm ơn chị trả lời lại cho quý khán thính giả nào của chị đó mà thắc mắc những cái điều đó, thì tôi xin chị nói với những cái anh em đó rằng mỗi một thứ Ba hàng tuần thì cái hội của thương phế binh Việt Nam của mình đó, họ sẽ họp và họ sẽ làm tất cả những giấy tờ chi tiết gửi cho ai, bao nhiêu tiền. Thì cái đó cho nên anh Năm Lộc nói nếu quý vị khán giả nào muốn biết thì kính mời quý khán thính giả đến ngày thứ Ba tại văn phòng của các anh em thương phế binh, thì người ta sẽ cho quý vị coi sổ sách. Nhưng mà theo tôi biết được đó, thưa quý khán thính giả, tôi cũng là một trong những cái non-profit từ trên 20 năm nay. Mỗi một lần đó mà mình hàng năm đó mình có cái 501c3, tức là cái giấy mà chính phủ chứng nhận rằng mình sẽ được chính phủ công nhận mình là một cái hội non-profit, mình có quyền không đóng thuế, nhưng mà mình vẫn phải khai thuế hàng năm. Nó cũng giống như cái business của tất cả quý vị vậy, tiền vô bao nhiêu, tiền ra bao nhiêu, gửi cho ai. Thành thử ra nếu mà không đúng đó thì chính phủ nó sẽ audit mình. Nếu nó audit đó, thì mình làm sai á là nó sẽ hủy bỏ cái hội của mình và sẽ bị phạt nữa, chứ không phải bình thường đâu. Vì như thế thưa quý khán thính giả, để vừa lòng khán thính giả của tôi và cũng cho khán thính giả mình hiểu cái hội của thương phế binh Việt Nam, thì tôi đã hỏi ông Năm Lộc trả lời như thế. Và anh Năm Lộc cũng đồng ý rằng nếu quý khán thính giả nào không đồng ý, tôi sẽ cho cái số điện thoại của anh Năm Lộc, số cell đó, để cho quý khán thính giả nói chuyện thẳng với anh Năm Lộc. Như vậy là được chưa? Cảm ơn nha. Rồi cũng có nhiều người, chẳng hạn tôi hân hạnh được đó, cái bà Ma Turen ở bên Pháp, bà qua, bà cho biết rằng bà đau bao tử gần 10 năm. Bà ăn vô, bà muốn ói ra, mà lúc nào bà cũng đau bụng hết. Đi đi bác sĩ bên Pháp, đi nhiều lắm, nhưng mà không bao giờ hết. Thì bà cho biết rằng bà qua Mỹ, có người nào á trong gia đình mua cho bà 4 chai cô dân thuốc nghệ, thì bà uống mới có 2 chai thì bà hết bệnh. Nhưng mà bà biết tôi, bà nói: cô Lai ơi, tôi muốn cảm ơn cô dân thuốc nghệ đó, cô có số điện thoại không? Tôi nói có đây. Thì tôi gọi để cho cô cảm ơn cô dân thuốc nghệ. Sở dĩ mà tôi nói cái này ra đó, thưa quý khán thính giả, là vì tôi được nghe rất là nhiều khen về cái thuốc của cô dân thuốc nghệ, nhưng mà tôi chưa bao giờ nghe ai than phiền. Vì như thế tôi chỉ có thể nói rằng tôi chưa bao giờ nghe ai than phiền về cái thuốc của cô dân thuốc nghệ. Tôi không có thể nói mà để quảng cáo cho cô dân được. Cảm ơn quý khán thính giả nha. Rồi bây giờ đó tôi có bà Vĩnh Thạnh.
bà ở Alabama. Bà gọi tôi để bà hỏi vì sao con của bà đó là phải đi vào cái lớp học của những người không bình thường. Bệnh không bình thường ở đây là những em bệnh hoạn, miếu máu, rồi có thể tay chân giật giật, đi đến trường thì đi nhưng mà không có học được vì cái đầu nó không có bình thường. Sau khi tôi và bà nói chuyện đó, bà cho tôi cái số điện thoại của nhà trường. Tôi gọi thì nhà trường cho biết rằng, bà nói là vì bà không có biết Anh văn, cho nên á, bây giờ bà nhờ tôi gọi đến trường hỏi vì sao. Tôi có gọi đến trường tôi hỏi thì nhà trường cho biết như thế này. Nhà trường đã mời bà ít nhất 3-4 lần để cùng bà và gia đình và nhà trường quyết định về tương lai của con bà. Nhưng mà bà không bao giờ trả lời, cũng như bà không có đi dự. Nhưng mà nhà trường có cho tôi biết con của bà đó vô trường thì không có ngồi ghế học, cứ chung dưới bàn ghế, khiều người này khiều người kia, ghẹo người nọ, và không có học hành gì hết á. Và những cái bài mà của cô giáo đó làm biểu về làm cũng không làm, mà lúc nào con của bà cũng dơ bẩn, mắt mũi đồ dơ bẩn lắm đó. Vậy thì theo tôi nghĩ đó, bà nên vào nhà trường để xác nhận, bà coi lời có phải đúng con bà nó như thế hay không. Nhưng mà trước khi bà đi đó, tiếng Anh bà không biết, bà cứ gọi cho tôi biết trước để tôi ngồi tôi chờ bà. Khi bà vô trong trường học đó, bà nói cái gì không được tôi sẽ nói dùm cho nhà trường cho bà nghe nha. Tuy nhiên tôi cũng muốn thuật lại một câu chuyện cho bà thấy. Trong gia đình tôi, cách đây 20 mấy năm, không chứ 30 mấy năm, là cái lúc đó đó mới tị nạn qua nước Mỹ thôi, thì con của cái bà gia đình tôi quen đó cũng bị y như con bà. Bà tôi đi vô, tôi xin được gặp ông hiệu trưởng dùm cho cái người bạn của tôi, vì người bạn của tôi lúc đó cũng không có nói tiếng Anh được. Thì ông hiệu trưởng nhất định không gặp, nói rằng con của bà nó như thế là chúng tôi đưa lời đúng rồi, chúng tôi không gặp. Bà hiền lành, bà không nói. Tôi nói không, chị phải đi theo tôi, và tôi phải làm sao cho nhà trường phải gặp và nói chuyện, và phải cho tôi biết cái nguyên nhân chính đáng vì sao đưa con bà vô cái lớp như vậy. Đưa cái lớp như vậy rồi nó đâu có học tới đâu đâu, rồi cuộc đời nó coi như là có lớp 7, lớp 8 vậy thôi, rồi cả đời nó đâu có học hành gì lên được đâu. Nhưng mà nhà trường cũng vẫn không gặp, bởi vì nhà trường cho là nhà trường đã làm đúng, và nhà trường đã mời cái người đó nhiều lần cũng không có đến. Thưa quý khán thính giả, thế là tôi đi tìm một người thầy giáo ở bên nước Mỹ này. Tôi hỏi ý kiến thì người thầy giáo đó ở trường khác đó dạy tôi rằng cứ nói với ông hiệu trưởng rằng nếu ông không gặp tôi sẽ viết cái thơ lên thành phố Los Angeles rằng ông không có đáp đúng cái nhu cầu mà của phụ huynh học sinh hỏi. Khi tôi nói câu đó đó thì người thư ký trong văn phòng lên cho ổng biết, thì ổng đi ra. Ổng đi ra thì ổng nói chuyện, thì tôi nói chuyện. Thật ra thì bà kia bà cũng không có biết gì để bà nói. Thì tôi nói rằng thưa hiệu trưởng, tại bà muốn biết vì sao con bà đi vô cái lớp này, thì ông cũng cho biết như thế này. Cái con của bà đó nó không có chung với ghế bàn với cái đứa nhỏ này, nhưng mà nó không có làm bài bao giờ suốt 1 năm, mà mặt mũi nó lúc nào cũng lèm nhem hết á. Mà như vậy đó thì tôi mới nói là con bà nó không có làm bài. Thì bà mới trả lời với tôi đó: chị Lai ơi, hàng ngày tôi thấy con tôi nó ngồi trên bàn nó làm bài, mà tại sao bây giờ nhà trường nói nó không có làm bài? Thế là tôi cũng dịch lại cho ông đó biết như vậy. Ông nói không. Cái tôi nói vậy thì ông cho xin gặp thầy giáo của em đó, tức là người thầy giáo mà đề nghị cho em nó đi vô cái chỗ lớp ấy đó, lớp mà bất bình thường đó. Thì hiệu trưởng kêu cái bà giáo đó lên. Thì tôi mới hỏi với người kêu, tôi nói bây giờ như vậy đi, bà thì cứ nói là con bà đều có làm bài mỗi ngày, mà nhà trường thì nói không có. Thì tôi yêu cầu nhà trường đưa những cái bài vở
mà của con bà làm đó đưa cho coi. Thì quý vị biết sao không? Thì ra đó em đó có làm bài. Mặc dù mặt mũi em nó lem nhem là vì em bị phản ứng cây cối, thành ra nó cứ lem nhem. Nhưng cái lý do đó là em nó ngồi sát ở trong tường. Khi bài nó chuyển ra cho những người bạn nó ở đằng kia, thì cái người bạn mễ, cái học trò mễ nó không có làm bài. Nó mới bôi cái tên mà của cái cô đó, nó đi viết cái tên nó vô suốt 1 năm. Rồi đó, khi mà bà nhà giáo đưa ra đó, nó đâu có đâu. Nhưng mà bà dòm thấy cái tuần chữ của con bà, ở đây tuần chữ của con tôi đi nè. Thành thử ra đó, nhà trường mới sực, cũng như là ủa sao kỳ vậy? Thì ra đó nó là cái người khác đã lấy đưa đi. Rồi chưa xong, nhà trường á, tôi mới đề nghị nhà trường để chứng minh là cái học viên này, học trò này nó làm cái bài này, thì bây giờ yêu cầu nhà trường cho một cái đề tài nào giống như vậy. Em nó sẽ ngồi làm trước bàn của quý vị. Thì thưa quý vị khán thính giả, khi nhà trường đưa thì em nó làm được. Vì như thế đó, tôi nói thẳng với nhà trường, đây là cái sự sơ sót của nhà trường. Bởi vì đó, nhưng mà người ta cũng trách, tại sao tôi mời bà lên hoài mà không được. Tiện đây tôi cũng nói thưa với các anh chị em, mặc dù mình đi làm có tiền nhiều lắm, các quý anh chị em, có nhiều chị em không dám bỏ một ngày làm để lo cho tương lai của con mình. Cứ nghĩ rằng thôi nhà trường mấy bà giáo làm cái gì đó làm đi, định bà giáo bên đây người ta làm đàng hoàng. Dạ thưa không có, ai cũng có sự sơ suất hết. Nhưng mà tôi muốn thưa với khán thính giả đây, cái em mà tôi làm việc với má của cổ đó, bây giờ cổ là bác sĩ. Bây giờ tôi thí dụ, nếu cái lần đó má của cô đó và tôi không có làm được những điều này, thì đâu có đem em từ cái lớp không bình thường đi ra. Vì lúc đó em có 9-10 tuổi, 8-9 tuổi thôi, thì cuộc đời của em nó chỉ có đi lẫn quẩn trong cái lớp như vậy thôi. Vì như thế, nếu mà chị em nào không biết tiếng Anh, cứ gọi tôi sẵn sàng thưa chuyện với trường. Bởi vì mình có thể nói chuyện 50 thứ bang Việt Nam mình cũng nói được luôn, phải không? Rồi, thì như vậy đây là một câu chuyện mà tôi nghĩ rằng một bài học cho chúng ta. Thưa quý khán thính giả, đến đây đã hết chương trình. Thì kính chúc quý khán thính giả một ngày bình an với Thượng Đế, vui vẻ và thanh thoảng trong tâm hồn. Xin kính chào quý khán thính giả. Xin kính chào quý khán thính giả của chương trình The MADALENNA LAI Show. Thưa quý khán thính giả, hôm nay là thật là một cái sự hân hạnh, rất là hân hạnh cho chương trình The MADALENNA LAI Show. Chúng tôi được hân hạnh được tiếp xúc với ông dân biểu Len Lowento. Ông là một cái người bên cạnh cộng đồng Việt Nam của mình suốt từ năm 2013 tới bây giờ. Tất cả những cái gì cộng đồng Việt Nam mình cần, ông đều đứng bên cạnh người Việt Nam của mình. Vì như vậy ngày hôm nay tôi được hân hạnh ông cho phép được đến để phỏng vấn ông. Một số mà quý cộng đồng hay hỏi tôi muốn trở thành một người dân biểu phải làm những cái gì và những cái gì. Nhưng mà mình được một người đã từng thương yêu cộng đồng Việt Nam mình, thì tôi hy vọng rằng những cái câu hỏi của tôi được ông giúp đỡ. Và hơn nữa đó, thì bên cạnh đó là có ông Phong, ông Lý Vĩnh Phong, phải không em? Yeah. Lý Vĩnh Phong sẽ là người thông dịch. Và đây là ông Phan Hoàng cũng là người thông dịch. Thì gì anh văn tôi thuộc về An Đông thành ra mấy chị anh chị biết rồi ha, thì thương tôi nha. Rồi sir, good afternoon. Good afternoon. Sir, I am thank you very much for Registered Lovento allow me today to come to interview you, because my community very appreciate what you done for us, and they been call me to ask many questions, and I believe you please help me. If any question I ask you,
It's not correct. You say you don't want to answer. Yeah, so then I would like to know the Vietnamese community would like to know what is the education required to become a representative? Uh, I don't believe that there's any educational requirement to be a representative. To be elected to the United States House of Representatives, there are two requirements. Yes, One sir. is you have to be at least 25 years of age. So you have to be 25 years of age, and you have to live in the state that you're running for. So, for example, I represent the 47th Congressional District. The 47th Congressional District in California encompasses much of Little Saigon, Garden Grove, Westminster, some of Stanton, and that is the large percentage of the Vietnamese community. I also represent Long Beach also. Yes. Even though I live in the 47th Congressional District, I don't have to live in the 47th. So you can have people outside of the district, people that live, let's say, in Los Angeles, they could run. I think it's very difficult to win an election if you don't live in the district, Yes. because people want to know that you care about their issues. The Vietnamese community wants to know that I'm there. They're more interested in who I am and what I stand for and whether I listen to them and whether I advocate for their issues in Congress more than what educational level I have. Yes. But I do have a doctorate and I taught at Cal State Long Beach, but that's not a requirement. Okay, sir. Thưa quý khán thính giả, tôi hỏi ông gì chứ nếu mà muốn trở thành một người dân biểu thì phải có những điều kiện gì? Thì ông trả lời rằng at least mình phải có 25 tuổi. Và đó, mình đi ra ứng cử đó thì không cần gì phải ở một nơi đó, mà mình phải là cái người làm sao cho dân chúng biết là mình cần giúp đỡ họ từng ly từng tí trên mọi phương diện. Khi mà người ta cần ông thì ông phải bị sai bên cạnh liền. Có đúng vậy không? Dạ vâng. Cô nói vậy có đúng Dạ. không ha? Dạ. Thì bây giờ như vậy là cũng đủ rồi phải không? Dạ. Okay. Since you been in office the last 4 years, right? Yes. Yeah, okay. How many Vietnamese representatives? How many Vietnamese related legislative items have you worked on? Yes. I have worked on many. I have worked on both legislation Yes. for the Vietnamese American community. I've also worked on being an advocate for the community to the State Department Yes. when we would question human rights issues in Vietnam. I've also advocated for Vietnamese American here when they needed help. Yes. And I've also I am the chair or one of the co-chairs of what is called the Congressional Caucus on Vietnam. The United States Congress, people join caucuses. Those are groups of like-minded representatives. And I am one of the members that joined the group that was interested in the Vietnamese American community. Yes, sir. And I became the chair of it, of one of the chairs of the committee, with myself, Congresswoman Lofgren, and Congressman Chris Smith from New Jersey. We are the three of us are responsible for making sure that the House of Representatives understands and listens to the needs of the Vietnamese community. Specifically, I have done two kinds of pieces of legislation that have been passed. Yeah. One of the things I did was to propose the Vietnamese Human Rights Act, the Vietnam Human Rights Act, to promote human rights in Vietnam, and that the United States position is to support human rights in Vietnam.
That's religious freedom. That is freedom of people to assemble if they feel that is the right to disagree with their government and so forth. So that's the Vietnamese Human Rights Act. I've also introduced every year what is called to commemorate Black April, to let every year that the United States Congress passes a resolution to commemorate Black April. Yeah. I've also taken other stands. So, for example, recently, over the last year or two, there has been one of the worst environmental disasters in Vietnam, and that was the Formosa plant. When the Formosa, which was a chemical plant, exploded, and all the chemicals ended up in the water, and it destroyed all the fisheries in Vietnam. I led an effort for the United States government to question that and to, the Vietnamese government said that they would pay a certain amount of money to people but they never did. And I've issued letters and other things to push the United States government to force the Vietnamese government, or at least to require that the Vietnamese government really help the people. And we're also now working with the Food and Drug Administration to make sure that the fish that come from Vietnam are inspected, because we are very concerned that they've been polluted. So those are some of the efforts that I've worked on for the Vietnamese community. Thưa quý khán thính giả, hồi nãy mặc dù ông là dân biểu nhưng mà không phải dân biểu ở state California, mà ông là đại diện cho toàn nước Mỹ. Đó là cái chức vụ quan trọng hơn. Ông vừa nói thì cô lại nghe đó, là ông là cái người lo cho ngày 30 tháng 4 của mình, là phải đâu ra đó. Và hơn nữa ông nói là ông giúp cho nước Việt Nam của mình những cái gì mà họ không đúng, là ông lúc nào cũng bên cạnh để mà cộng đồng của mình, để ông fighting với mình. Mà hiện giờ đó là ông nói là cá gì bên Việt Nam qua đó thì bên đây mình check kỹ hơn, phải không? Rồi còn gì nữa, mời Phong tiếp thêm. Dạ. Ông Lưu Anh Tom mỗi năm ông đều bảo trợ cho đạo luật nhân quyền. Dân quyền. Đúng rồi, dự luật nhân quyền. Dự luật nhân quyền, dạ. Dạ, và cái thứ hai là ông quan ngại đến những cái hải sản từ Việt Nam vào, vì cái sự kiện Formosa ở Việt Nam. Và ông lo ngại là những cái thực phẩm hải sản đó có được an toàn hay không. Cho nên ông đã yêu cầu Bộ Thực phẩm Hoa Kỳ, FDA đó, xem xét kỹ hơn những cái thủy hải sản mà Việt Nam nhập thì cũng như giờ cô nói lại nha, cô thông dịch tiếng Việt nha, cô thông dịch tiếng Việt. Thưa quý khán thính giả, ông rất là để ý tới vấn đề thực phẩm từ bên Việt Nam qua, cho nên ông yêu cầu Quốc hội phải điều tra thật là kỹ để cho cái mình ở bên đây thức ăn qua cho mình nó đàng hoàng, có phải đúng vậy không? Rồi phải không cưng? Rồi còn gì nữa? Thêm một cái thứ nhì là ông có đề cập cũng về cái chuyện mà cái disaster đó, cái power plant đó explode, nó nổ đó, thì ông có nói là chính phủ Mỹ thấy là đúng ra là những cái người fishermen, những cái người đánh cá ở Việt Nam những cái loại cá đó sẽ mất, thì những cái người mà làm việc ở Việt Nam, những người đánh cá sẽ không có cá để mà làm việc. Thì chính phủ Mỹ muốn chính phủ Việt Nam thấy chính phủ Việt Nam không có giúp gì cho những cái người đánh cá như vậy, thì chính phủ Mỹ bước chân vào và đòi hỏi là mình phải làm cái gì đó để mà giúp cho những cái người ở bên Việt Nam nữa, những cái người đánh cá này, rồi phải giúp đỡ họ về tiền mặt hay như thế nào đó. How many times you go to Sacramento or Washington DC to meeting every? Well, when I have served at every level of government. So I was a college professor. And then I was elected to the city council, and I didn't have to travel because I lived in the same community as my city council. Then I was elected to the state assembly, so I went to Sacramento, and I would go up on the weekend, and I would come back on Thursday or Friday back to the district. I did that for 14 years in the California state legislature, 6 years in the assembly,
8 years in the California State Senate. Then in November of 2012, I was elected to represent Little Saigon and the rest of the 47th Congressional District in Washington, in Congress, which is in Washington. So typically, I leave like tomorrow, this week, we will go into session in Washington on Tuesday night. Yes. So I leave at an 8 o'clock flight on Tuesday morning. Most weeks, the flight is on Monday morning because we were in session Monday to Thursday, or Monday to Friday. I try to come home almost every week. So I'm flying back and forth, fly to Washington Yes. on Monday morning or Tuesday morning. I fly back to the 47th Congressional District Thursday or Friday. And so I do that. We're in session almost every week of the year. Yes. So Every week. I do that. There's always a week when we're, maybe every month or every month and a half, where we're expected to be in the district for that week, working with, like this, having interviews, talking about things. But usually I must fly 40 to 50 flights back in round 40 trips to every 50. year. Oh my goodness. I wish I could have done one of those jobs, but like, you know, I can't imagine like how much you have to like commit to be in. I think people do not understand that how difficult it is for all the representatives that come from California or the West Coast, because we're flying back and forth every week, and it's, you know, it's a 5.5 hour flight. You have to be at the airport at least an hour ahead of time. Yeah. So that's 6.5 hours. You have to be, it takes a while to get from the airport. So it's an 8 hours, once a week, I spend 8 hours twice, like going and coming in the air. Oh my goodness. Thưa quý khán thính giả, ông nói rằng không phải ông phục vụ ở bên Washington DC không. Logo này ở tại địa phương này, mặc dù ông là đại diện cho 47 district, nhưng mà ông mọi những nơi community nào cần ông cũng đều có mặt của ông hết. Thì ông nói rằng đó, tôi mới hỏi ổng vậy chứ, làm cái chức như vậy đó, bao lâu thì đi Sacramento để họp và rồi đi Washington DC để họp. Thì ông bảo là mỗi tuần ông phải đi 8 tiếng qua bên Washington DC, rồi 8 tiếng ông về. Thành thử ra muốn làm cái người dân biểu có bộ mệt dạ. Nhưng mà anh vậy thì cứ muốn hỏi thì nghe dạ. It's interesting. People ask me, well, what is it like living in Washington DC and in California? Yes. Well, when I go to Washington, I get there, and immediately, an hour after the plane lands, I'm in session in the Capitol. Because I go right to the Capitol, and then I'm there for the next 4 days, right around the Capitol, in session, meeting with people, working on legislation, working on issues that my constituents want. And then on Thursday or Friday, I then fly home. So I don't really know what Washington is really like. Yeah. I live there most of the week, but I live in a very small part of Washington, around the United States Capitol. Okay. Thưa quý khán thính giả, ông nói rất là vui. Ông nói hỏi Washington DC, chính ông không biết Washington DC có gì. Bởi vì ông fly tới đó rồi ông vô văn phòng ông họp, rồi ông bay về. Ông biết gì hết. That's exactly right. So someday I'm going to go and visit Washington to really learn Right, You maybe should one know. day. all about. So- That's right. At least I asked you, and you know you don't know Washington DC, right? So now you need to know, right? That's Okay. right. Thank you. Sir, what is the process and how long does it take you, if you have an idea Yes. to want to do something for Vietnamese community? Yes. How you do? I have to step back and tell you that our system of government here, where we have 3 branches of government, where we have the executive branch, which is led by the president. Yes. We have the legislative branch, which is led by the House of Representatives and the Senate.
and we have the Supreme Court, which is the judicial branch. And each of those are designed to be checks and balances, so that any one government no one part of government is strong. But in doing that, we have designed the American system that it doesn't react very quickly. It takes it's very deliberative. So very rarely can you just go with a good idea and get it done right away. It takes a long time. We have to, it's like the analogy of cooking. You have to let ideas bake for a while. Because you have to convince 435 other members of Congress. You have to convince the other House, the Senate, and then you also have to convince the President. And everybody's got their own ideas about what they want. So it takes you have to set priorities, and you have to realize that it takes, for a bill, it could take many years. Many bills have been kind of percolating for 5, 10, 15 years. So if you go to Washington, D.C. and expect that you can get things done right away, you get very, that's right. Never happen. It's not designed to happen. Yes. That's both the strength and the weakness of our system. It's the strength of our system in that it creates a stability. We don't really get off course. But the weakness of it is sometimes you really do need to act fast, and then it's difficult. And so and at this point in our history, I think most people in the country want us to act quicker than we are doing. And so that's kind of where we are. But the system is not designed to act very fast. Bây giờ cô nói gì, không có gì phong phú nha. Ông nói rằng đó thì ông phải tùy theo, bởi vì có những tới 400 dân biểu, 435 dân biểu trên toàn nước Mỹ, mà muốn làm cái điều đó nó phải có cái qua nhiều người đồng ý thì nó mới thành cái đạo luật, không phải là cái đạo luật. Có nhiều khi take 5-7 năm mới xong một cái đạo luật. Thành ra quý vị hỏi tôi chừng bao lâu được thì bây giờ ông nói 5-7 năm, nhưng mà 5-7 năm đó đó nó có được approve hay không bởi 435 dân biểu đó. Thành ra không phải là dễ. Có đúng vậy không, phải không? Phải không? So what can community do to help themselves deal with today and the most difficult issue faced to them? So, well, I think it's very important for people first to get involved themselves. You know, lots of times people expect that the government or the city or the state is going to get involved. But I think that people need to vote, and they need to go down. If there's a local issue, they need to understand. First, people need to understand, what does the city council do? How, if I'm having a problem, let's say, with my housing, or if I'm having a problem with law enforcement, then they need to understand, they need to find out who their city council member is, and they need to talk to that person, and they need to participate. Then it may be an issue that, the city can't deal with, but it's really the state of California that can deal. Then they need to know who is their state assembly member, who is their state senator, how can they as a group meet with that? You came today and I was in a big meeting with lots of people from my community who just wanted to educate me. So that's really what the community needs to do. If it's a state issue, then they need to talk to their local state representatives, whether it's Senator Janet Wynn or it's Assembly Member Travis Allen here. They need to go to their offices and talk to them about what it has to do with.
And then, if it's a federal issue, if they're interested in human rights in Vietnam, they have to come to see the federal, and that's what I'm going to listen to. I'm going to be out there being their champion on federal issues, whether it's taxes, whether it's military, whether it's Social Security. A lot of people in my community want to make sure they get their Social Security. A lot of people who, since they've come to the United States, they have served in the U.S. military. They need to make sure they get their veterans benefits. So they need to come to see my office about veterans benefits. So we deal with the federal issues. Medicare, let's say they are seniors and they're not getting their Medicare benefits, or they need to come to us, and we will work with them to make sure that we can find out how they can get it. So those are the kinds of things. If it's a federal issue, we want to help them right away. If it's a state issue, not local. right, we can't deal with those. But people have to learn what is the local issue, what is the state issue, and what is the federal issue. Thưa quý khán thính giả, tôi hỏi ông vậy chứ nếu mà trường hợp cái gì ông có thể giúp được cho cộng đồng của tôi, thì ông trả lời như thế này. Nếu mà local, chẳng hạn như mình nói là nhà cửa của mình thì phải xin ở City Hall, ở City của mình, chứ mình không có đi nói với ổng, bởi vì ổng không có dính dắt gì tới cái chuyện đó. Nhưng mà nếu mà mình nói về tax, mình nói gì đó thì ổng có thể giúp mình, là vì ổng là đại diện cho chính phủ chứ không phải là local. Đó thì có phải vậy không ha? Ông là cấp liên bang. Cấp liên bang, ổng là cấp liên bang chứ không phải cấp state. Mà liên bang là chỉ thuế má, an sinh xã hội. An sinh xã hội thì ổng an sinh xã hội là mình, ví dụ chẳng hạn mình đi xin cái Social Security, mình bị cái gì đó thì mình kêu tới ổng thì ổng mới ngó với mình để ổng giúp đỡ mình, có đúng vậy không? Đó, thành thử ra như vậy có đúng vậy không? Đó, thành ra ổng là cái, cô xin nhắc lại, ông là dân biểu của liên bang, thành ra cái cấp được của ổng cao cấp hơn. Rồi. So, sir, I ask something like this. If you don't like to answer, that's okay, sir. I would like to know what inspires you to go in politics? What inspired me? Yeah. I have always been interested in politics. I am Jewish, and I grew up after the Second World War in New York. I grew up, and some of my earliest experiences were of the horrors of the Holocaust and the genocide among the Jews by the Germans in Europe. And I was deeply touched when I would see family members, or we lost family members, and I really made a commitment at a very young age that I wanted to help. I wanted to do something. Yes. So I went to school and I became a psychologist, so I could kind of learn to help people, and I wanted to help people. And I did that as a psychologist, and I liked doing that but as a psychologist, I became more interested, also besides what I did as a psychologist, I became interested in my own community. What was going on in my own community? Yeah. How could I, not just helping people when they have psychological problems, but what were the problems of that young people were facing in the schools, or that people were facing if they didn't have housing? And so I became more involved with my local community, and I realized I would go down to my local city hall, and I would say, I really want you to fix this or to do this. Yes. And then I realized, I could be that person. I don't have to ask them to do that. Yeah. I can be the person that does that. Yeah. I can run for office and do that. And so I decided that I was going to run for office, and I kept walking and talking to everybody in my district. I walked throughout my district twice, and by the time the election came, I overwhelmingly won. Yeah. And so I'm a community psychologist. I truly believe that you have to go out and listen to people. Yes. You have to understand what their needs are, and you have to be their champions to make their lives better. Okay. I think I started at a very young age, and I've always believed that, and that's why I'm fortunate enough to represent
the people of the 47th Yeah. Congressional District. I Sir, am very honored. the way you talk look like me. I want to go help my community. I That's understand them. If something I can come to you because I understand them to ask you, right? That's right. That's exactly what I did Yeah, too. yeah. Thưa quý khán thính giả, ông nói rằng tôi hỏi ông đề tại sao ông thích là một người politics, là cái người chính trị, thì ông trả lời với tôi như thế này: ông là cái người Jews, tức là người Do Thái. Ông di cư từ bên nước của ông qua thì ông thấy đất nước cũng như Việt Nam của mình vậy đó. Những cái người mà muốn giúp đỡ, những người mà ra ứng cử, cũng như mấy anh chị muốn hỏi bây giờ, thì cái điều trước nhất đó là mình phải city của mình cần gì, mình phải đi kiếm dân chúng của mình cần gì, bởi vì mình phải hiểu thì mình mới giúp họ được, phải không? Thành thử ra đó, ổng là Do Thái, mình là Việt Nam cũng giống vậy thôi. Thành ra ổng nói như vậy thì nếu mà quý vị muốn trở thành một cái người dân cử, dân biểu, thì thứ nhất là mình phải người địa phương của mình phải biết họ cần cái gì, mình phải vận động với họ trước để cho họ hiểu mình nhiều rồi thì mình mới ra ứng cử. Mình phải giúp họ rất là nhiều rồi mình mới được. Có đúng vậy không? Phải không con? Phải không? What do you think? The Vietnamese community do anything now in your mind? We need to do better. What does the Vietnamese community need to do better? Well, first I am very impressed with the Vietnamese community that came from after a horrible war. Yeah. Where there was a collapse in the government, and they had to leave. Many of them as boat people. Yes. Have come to a strange country, and I am so impressed with how hard they've worked and how successful they came. So I think that the first thing is to continue doing what they're doing, because they are demonstrating the American dream of people who come to America looking for a better life, and they have actually found it and begun to do that. So I think that's really, I think the second thing that the Vietnamese community does, but they must do even more, is to make sure that their young people maintain their own culture and language. And they must work with young people to promote their doing well in school, because that's how you're successful. Yes. But to get good jobs, but they also must spend time, which they do, and I'm not saying they don't, but they must continue to do it, to make sure that the young people remember the art, the culture, the music of the community, because that's how that culture lives through people. And the young people here have a different experience than the young people in Vietnam. Yes. And so they need to promote that too. And I think that they need to make sure that they understand in America how they influence the American government to make their lives better, just like any citizen needs to do. They are citizens now of the United States, and that they have a right to ask their government to make things better for them, because they contribute to their government. So they need to participate in their government now, make sure that their kids maintain the culture, do well in school, and I have to tell you, I am so pleased with how hard the Vietnamese community works, and I think it's a real honor to represent the Vietnamese. Thank you, sir, for your answer. Very correct, the way I'm thinking too. Thưa quý khán thính giả, ông trả lời rằng đó, với cộng đồng Việt Nam của mình, ông làm việc từ nào tới giờ, những cái gì mình đương làm rất là tốt. Hãy tiếp tục làm những công việc đó, nhưng mà ông nói rằng cái thế hệ trẻ sau này, như cha mẹ mình bậc cha mẹ đó, thì khuyên con cháu học hành giỏi và giúp cho đất nước này, cũng như là mình giúp cho đất nước Việt Nam mình, thì cứ như thế tuổi trẻ nó đại diện cho mình, nó sẽ làm những điều tốt hơn cho đất nước.
Thì mà khi mà đất nước nó thăng tiến thì tự nhiên mình cũng thăng tiến luôn. Thành ra mình không có phải lo cái chuyện đó. Thì thưa quý khán thính giả, ông rất khen cộng đồng của mình. Những cái gì mình đương làm là tốt rồi thì cứ tiếp tục làm, có đúng vậy không con? Dạ vâng. Phải không con? Đúng vậy không? Đó, nghĩa là bà già cũng nói được phải không? Không có sao phải không? Đó, thành thử ra như vậy là cũng đã yên ổn. Cộng trả lời cũng đã hết những gì của cô. Thank you very much, sir. Thank you. I appreciate, especially Vietnamese community. Appreciate you've been done since 2013. Right. Whatever Vietnamese community, you be there. That's all you can, right? That's right. So that's all. And Phong, con cũng là người giúp cho cộng đồng. Và cô hy vọng rằng nếu trong tương lai có cái gì hay, con cho cô biết để cô thông báo với cộng đồng. Thưa quý khán thính giả, cái cuộc mà phỏng vấn ngày hôm nay chưa đủ, nhưng mà thời gian của ông có giới hạn. Thành thử ra lần sau tôi sẽ tới để hỏi ông thêm. Nhưng nếu những cái gì mà tôi trả lời với quý khán thính giả mà không đủ thì xin quý khán thính giả gọi về cho tôi, để lần sau tôi tới tôi hỏi ông tiếp. Mà mình phải xin để phỏng vấn ông tiếp, thì để cho chúng ta, cộng đồng của chúng ta, cũng như mấy anh muốn ra một người dân biểu dân cử, thì tôi nghĩ rằng sau này cô có xin số điện thoại, nếu mà muốn thì Phong sẽ giúp cho mấy anh chị luôn nữa. Tại vì Phong sẽ đại diện phải không? Để giúp cho các anh chị muốn trở thành một người dân biểu nha. Xin cảm ơn quý khán thính giả đã lắng nghe.